Sau khi uống xong ly nước, cô gái cảm thấy đầu óc quay cuồng. Khi phát hiện ra thì đã muộn, cô bước đi lảo đảo. Mọi thứ trước mắt dần trở nên mờ ảo. Cô từ từ bước xuống một hầm tối. Trong cơn mơ màng, Ari phát hiện mình đang ở trong một căn hầm lạ lẫm, nơi có một chiếc giường và những người đàn ông bí ẩn. Cô bị trói tay chân, bất lực trước những gì đang diễn ra. Cảm giác sợ hãi xâm chiếm, nhưng mọi thứ đột ngột kết thúc. Khi cô tỉnh lại cảm thấy mơ hồ, như vừa trải qua một cơn ác mộng. Perry nhận được lời giải thích hời hợt từ Marchand, giám đốc nhà hát, rằng đêm qua mọi chuyện đã diễn ra rất tuyệt vời và đó là đêm duy nhất. Thay vì bận tâm, Perry quyết định bỏ qua, bởi sau 2 năm thất nghiệp, cô sẵn sàng làm mọi thứ để tìm lại hào quang sân khấu. May mắn thay, nhờ cuộc gặp gỡ này, Perry nhận được một vai diễn trong đoàn kịch của Marchand. Tuy nhiên, do chấn thương ở chân, cô gặp rất nhiều khó khăn trong việc tập luyện và biểu diễn. Cô thường xuyên bị nữ ca sĩ chính của đoàn kịch chế giễu. Bên cạnh đó, Perry phát hiện trên cơ thể xuất hiện nhiều vết thương lạ, nhưng cô không quá để tâm vì cuộc sống hiện tại của cô rất tốt. Cô không chỉ được ông bà Minnie tốt bụng cho cô ở căn hộ của họ miễn phí. Chính họ đã giới thiệu cho cô gặp giám đốc nhà hát Marchand, và cặp vợ chồng già còn tìm cho cô một loại thuốc đặc biệt có thể giúp chữa lành vết thương ở chân. Điều kỳ diệu xảy ra, Perry hồi phục nhanh chóng và sự nghiệp của cô bắt đầu thăng hoa. Nhưng cũng từ đây, những hiện tượng kỳ lạ không ngừng xảy đến. Cô thường xuyên gặp phải những cơn ác mộng đáng sợ, cảm nhận được sự hiện diện của những hình bóng kỳ lạ. Đổi lại, sự nghiệp của cô ngày càng thăng tiến, nên Perry gạt bỏ mọi nghi ngờ, cho rằng đó chỉ là cái giá phải trả cho thành công. Bà Minnie, người luôn hỗ trợ Perry, dường như đang muốn hướng cô đến với mục tiêu nào đó. Bà tặng Carrie một chiếc áo lông sang trọng cùng một sợi dây chuyền cầu may mắn, vui mừng trước tấm lòng của bà. Carrie không hề để ý đến ánh mắt kỳ lạ của người phụ nữ này. Khi Carrie mặc chiếc áo, cô cảm thấy như có đôi bàn tay vô hình đang siết chặt lấy mình, khiến cô hoảng sợ. Cảm giác bất an không ngừng đeo bám. Nhưng mọi thứ trở nên phức tạp hơn khi Carrie phát hiện ra mình đang mang thai. Giữa lúc sự nghiệp đang thăng tiến, cô khó chấp nhận được sự có mặt của đứa trẻ. Khi trở về nhà, Carrie kinh ngạc thấy ông bà Minnie đã có mặt trong căn hộ của mình. Điều kỳ lạ hơn nữa là họ đã biết về việc cô mang thai, thậm chí đã chuẩn bị một căn phòng nhỏ dành cho đứa trẻ sắp chào đời từ lâu. Ông bà Minnie bất ngờ đề nghị một thỏa thuận: nếu Carrie đồng ý sinh đứa bé và giao con lại cho họ nuôi dưỡng, họ sẽ dùng các mối quan hệ để giúp cô trở thành một ngôi sao sáng giá trong làng giải trí. Bị hấp dẫn bởi viễn cảnh thành công, Carrie đồng ý với lời đề nghị, chính thức bước vào một thỏa thuận mang tính bước ngoặt trong cuộc đời mình. Những cơn ác mộng của Carrie ngày càng trở nên đáng sợ. Trong giấc mơ, cô thường xuyên thấy một kẻ kỳ lạ xuất hiện và tấn công mình. Khi vừa tỉnh táo trở lại, Carrie bất ngờ gặp bà hàng xóm. Bà ấy trong trạng thái bất ổn, liên tục nói những lời khó hiểu như "tôi không muốn điều đó" và xin lỗi cô một cách đầy bí ẩn. Chưa kịp hiểu chuyện gì xảy ra, bà bất ngờ lao về phía Carrie. Quá hoảng sợ, cô lập tức đóng chặt cửa để tự bảo vệ mình. Đột nhiên, bà hàng xóm dường như bị một lực lượng vô hình khống chế, khiến bà gục xuống ngay trước cửa nhà Carrie. Sau đó, bà được đưa đến bệnh viện. Tình cờ, cô tìm thấy một cánh cửa bí mật dẫn đến một căn phòng chứa đầy những cuốn sách cổ. Một trong số đó chứa đựng những hình ảnh và câu chữ kỳ lạ, trùng khớp với những gì cô đã mơ thấy. Carrie nhận ra có điều gì đó không ổn. Cô cầm lấy cuốn sách rồi rời đi. Sự nghiệp của Carrie ngày càng thăng hoa khi ca sĩ chính của đoàn kịch bất ngờ phải rời sân khấu do một căn bệnh lạ. Cơ hội lớn đã đến với cô, và giờ đây Carrie trở thành ngôi sao sáng giá của đoàn kịch. Dù đến gần với ước mơ, nhưng cuộc sống của Carrie không còn thuộc về cô. Mọi thứ, từ vai diễn đến hình ảnh cá nhân, đều nằm trong sự sắp xếp tỉ mỉ của bà Minnie. Cô thậm chí phải thay đổi diện mạo, cắt bỏ mái tóc dài để giống một ngôi sao nổi tiếng. Sau một ngày làm việc, khi nhìn vào gương, Carrie kinh hoàng nhận ra bụng mình dường như đang lớn dần lên. Nhưng may mắn nó chỉ là ảo giác. Lo lắng không yên, cô tìm đến bác sĩ. Bác sĩ Saperstein chẩn đoán rằng cô có thể đang trải qua trạng thái căng thẳng cực độ và đề nghị cô nhập viện để điều trị. Carrie cảm thấy hoang mang và nghi ngờ rằng những thành công gần đây của mình không phải do may mắn, mà là kết quả của một thế lực bí ẩn nào đó, đặc biệt là các triệu chứng liên quan đến việc mang thai kỳ lạ. Trong lúc tìm kiếm câu trả lời, Carrie đã đọc cuốn sách và phát hiện ra rằng triệu chứng mang thai của mình rất giống với những gì được mô tả trong cuốn sách. Điều này khiến cô càng tò mò hơn về cặp vợ chồng già và mục đích thật sự của họ. Carrie dần khám phá ra những bí mật kinh hoàng trong cuộc sống mới của mình.
Khi tìm hiểu về người từng sống trong căn phòng cô đang ở, Perry phát hiện cô gái tên Joan đã từng là mục tiêu của một hội nhóm bí ẩn. Trong lúc cố tìm hiểu thêm, Perry vô tình bị bỏng khi chạm vào một cuốn kinh thánh. Lo sợ, cô tìm đến nhà thờ để tìm câu trả lời. Nhưng tại đây, cơn đau dữ dội bất ngờ xuất hiện khi Sơ trong nhà thờ nhìn thấy cuốn sách mà Perry mang theo. Bà hoảng sợ và khuyên cô tránh xa nó. Sơ tiết lộ rằng cuốn sách này thuộc về một hội nhóm thờ phụng tà ác, và Joan trước đó cũng đã bị hội nhóm này nhắm đến, không họ đã chọn cô. Perry bắt đầu nhận ra sự thật đáng sợ. Cô có thể đang mang trong mình một sinh linh đặc biệt, đứa trẻ có liên quan đến những thế lực đen tối. Sự ham muốn thành công bằng mọi giá khiến Perry dần đánh mất bản thân, trở thành công cụ cho những thế lực lớn hơn, dẫn cô vào con đường tối tăm không lối thoát. Thành công của Perry không phải do nỗ lực cá nhân, mà là cái giá quá đắt cho sự thỏa hiệp với bóng tối. Quá hoảng sợ, cô quyết định đến phòng khám tìm hướng giải quyết. Nhưng tại bệnh viện, một sự cố kỳ lạ xảy ra. Bác sĩ thực hiện thủ thuật bất ngờ, bị một lực lượng vô hình ngăn cản, khiến bà trở nên hoảng loạn. Khi trở về căn hộ, Perry tình cờ gặp giám đốc nhà hát Martin tại phòng giặt. Trong cuộc trò chuyện, Martin tiết lộ toàn bộ sự thật. Martin chế giễu Perry, cho rằng cô chỉ thuộc về bóng tối. Cảm xúc dâng trào. Perry đã không kiềm chế được bản thân, và một sự cố đáng tiếc đã xảy ra. Chính từ sự kiện này, những ký ức bị lãng quên dần trở lại, giúp Perry khám phá ra sự thật đằng sau những bí ẩn mà cô đang đối mặt. Martin không phải con người bình thường, mà là một thực thể tà ác. Anh ta đã gieo mầm đen tối trong cơ thể Perry với sự hỗ trợ của cặp vợ chồng Minnie, những thành viên trung thành trong hội nhóm bí mật. Mục đích của họ là để Perry sinh ra một thực thể mạnh mẽ, nhằm thực hiện kế hoạch lớn lao hơn, hồi sinh một thế lực hắc ám để thống trị thế giới. Perry không thể chấp nhận số phận bị áp đặt, nên đã hành động liều lĩnh để kết thúc đau khổ. Tuy nhiên, một lực lượng kỳ lạ đã ngăn cản cô buộc phải chấp nhận sự sắp đặt của bà Minnie. Perry đứng trước sự giằng xé giữa tham vọng và nỗi sợ hãi. Cuối cùng, cô từ chối số phận bị áp đặt, quyết định giải thoát cho bản thân. Khi mọi người tôn vinh cô, Perry nhận ra quyền quyết định là của mình. Cô chọn kết thúc tất cả với một cái kết bất ngờ. Tuy nhiên, bà Minnie không cảm thấy tiếc nuối. Ánh mắt bà ánh lên sự tham vọng, vì một mục tiêu mới đang chờ đón. Cặp vợ chồng Minnie và Martin, đại diện cho những thế lực bí ẩn, luôn sẵn sàng lợi dụng những người yếu đuối và dễ tổn thương. Bộ phim cảnh báo rằng, không phải mọi sự giúp đỡ đều đến từ lòng tốt, và chúng ta cần tỉnh táo trước những lời hứa đầy cám dỗ để không trở thành công cụ trong tay những thế lực bóng tối.